Khoảnh khắc ấy gắn với hai cái tên vốn đã quen thuộc trong lòng công chúng Hứa Khải và Đàm Tùng Vận thì nó không chỉ là một câu chuyện tình yêu mà còn trở thành một giấc mơ lãng mạn được hàng triệu người dõi theo. Câu chuyện về Hứa Khải tặng hoa hồng cầu hôn Đàm Tùng Vận lan truyền như một làn gió ấm, không ồn ào dữ dội, nhưng đủ để khiến trái tim người ta rung lên rất khẽ. Không phải thảm đỏ, không phải lễ trao giải, cũng không phải trước ống kính dày đặc của truyền thông. Người ta kể rằng khoảnh khắc ấy diễn ra trong một không gian rất riêng, rất yên tĩnh. Ánh đèn dịu, không khí ấm áp và giữa khoảng không gian đó, Hứa Khải xuất hiện với một bó hoa hồng đỏ, không quá cầu kỳ nhưng đủ đầy, đủ chân thành. Hoa hồng loài hoa của tình yêu được anh cầm bằng cả hai tay, như thể sợ rằng chỉ cần lơi đi một chút thôi, cảm xúc cũng có thể tràn ra ngoài. Người ta từng thấy Hứa Khải trên màn ảnh với đủ loại vai diễn, mạnh mẽ, phóng khoáng, đôi khi bất cần, nhưng trong khoảnh khắc ấy, ánh mắt anh lại khác, không diễn, không phô trương, chỉ có sự tập trung và nghiêm túc đến lạ. Anh không nói nhiều lời hoa mỹ, không hứa hẹn những điều xa xôi, chỉ là một câu nói rất giản dị, nhưng chứa đựng cả tương lai. Anh không muốn bỏ lỡ thêm một ngày nào nữa mà không có em ở bên. Và rồi, bó hoa hồng được trao ra như một lời cầu hôn lặng lẽ nhưng kiên định. Đàm Tùng Vận, trong khoảnh khắc ấy, không nói ngay, cô đứng yên, hai tay khẽ che miệng, ánh mắt dần ươn ướt. Không phải vì bất ngờ hoàn toàn, mà vì khoảnh khắc ấy đến đúng lúc, đúng cảm xúc, đúng người. Cô nhìn bó hoa rất lâu, như thể từng cánh hoa đều mang theo kỷ niệm của hai người. Rồi cô ngước lên nhìn Hứa Khải, mỉm cười, nụ cười không cần che giấu, không cần giữ hình tượng.